quê hương là chùm khế ngọt cho con trèo hái mỗi ngày. Quê hương là đường đi học con về rậm bướm vàng bay. Quê hương là cánh diều biếc tuổi thơ con thả trên đồng. Quê hương là con đò nhỏ êm đềm của nước. Ê, này các bạn, cháu về học ta đi tắm nhá, rồi ta cùng thầy bơi luôn thầy. Nhưng mà tớ đây chưa kể, còn chưa từng học bơi bao giờ. Bạn đó chỉ cứ theo bọn tớ, tắm nó dần rồi sẽ biết bơi. Hòa thích trong chơi, tắm cho mát mẻ, rồi hãy về, vẫn còn kịp nhé. Ok. À, này bạn Thư ơi, mấy bạn rủ nhau tắm sông, trưa hè oi bức giữa dòng nước suối, có bạn là chưa biết bơi, thật là nguy hiểm, phải kêu nguy nha. Mẹ của bạn Nấu bạn Hà kịp thời thúc giục lên bờ kẻo nguy. Ê, đi bơi đi! Em à, việc bơi lội trẻ vốn rất ham, nên chết đuối năm nào cũng có. Nhất là vùng miền Trung ta nắng gió, hè đến rồi nhiều bạn xuống tắm sông. Đã xảy ra nhiều tai nạn đau lòng, nhiều bạn nhỏ đã ra đi mãi mãi. Bao giấc mơ dở dang đầy bỏ lại, đau đớn lòng cha mẹ khóc thương con. Đừng lên đò chở quá đầy, đừng đi bơi lội giữa ngày bão giông. Trẻ nhỏ bơi, người lớn trong áo chuông rào kín thì không việc gì. Suối hồ sông biển hiểm nguy, học sinh trẻ nhỏ chớ đi một mình. Mặt nước bằng phẳng mặt thinh, nhưng bao tai họa đang lình đợi ta. Hồ sâu đất sụt bùn xa, gặp nơi như thế sẽ là nguy thôi. Ăn no đừng tắm bạn ơi, dạ dày nó kiện chuột thời rút gân. Tập bơi lên chọn chỗ gần, nước nông quen thuộc khi cần kêu to. Qua sông thì phải lì đò, thả phao bơi lên mặt để cho an toàn. Khi bơi nhảy cầm ngược càn, nơi nước xấu sẽ chi ngàn lần không. Nếu thấy người gặp nạn bên sông, nếu không bơi giỏi thì không nên liều. Nhanh chân nhanh miệng ta kêu, gọi người để kịp là điều con ngoan. Vui chơi nhưng phải an toàn, không nhảy xuống nước khi toàn mồ hôi. Nhớ lời căn dặn chúng em xin hứa, vâng lời cha mẹ thầy cô, phòng tránh đuối nước phải lo lắng mình. Gặp người đuối nước phải nhanh, kêu người cứu hộ thông minh vững vàng. Em đừng lo quàng, cứu người chẳng được lại mang hỏa vào. Bạn ơi, ta hãy cùng nhau tuyên truyền đến khắp bản bầu gần xa, chúc cho bạn trẻ chúng ta đón hè mạnh khỏe, an toàn, vui chung. Các bạn ơi, hãy tập bơi để cùng thi bơi nhẹ. Yeah, yeah. Các bạn ơi, hãy học bơi, an toàn là bạn thơ nhớ nghe.